Okay. The first question, the whole team would like to hear your story to hear your new skin story. The first question. And the second question, Chung would like to know in more details. Actually, he has two questions, so Chung will speak it out. Okay. The last meeting we have a talk about to move the energy from the head to the heart, because the energy from the heart is bigger, and but how can we practice it? How can we day by day we can practice it in order to move from here to here and make it happen? Practice, yeah. Okay, it's the first question, and the second question is I heard that you have a long story about new skin business, and you also have the something. Sometimes you have you got stuck at the beginning, but after that you can grow very quickly. How can you recognize the exact time you can have you make it happen? Good question. Those are the two. There we're back. Those two questions are the same. Yeah, quite similar. But the first one is in order to make it happen with us, how can we practice it? And the second one is your question, very personal question for you. During the time you do the business, how can you recognize the time is it's like a trigger time for business growing? So, how do you say your name again? Is it Tung? Yes. Can I say it better? Say it, Colin. How do you say it? Chung. Okay. So that's sorry. Let I translate into Vietnamese for the whole team first. Yeah. Cái câu đầu tiên của Chung là tuần trước chúng ta có nói về một cái câu chuyện là ông sẽ nói là chúng ta sẽ đưa những cái suy nghĩ từ trong cái não bộ chúng ta làm sao mà nó đưa xuống qua trái tim, nó sẽ tạo ra một cái năng lượng cao hơn gấp 5.000 lần, rồi để chúng ta đưa thành những cái hành động cụ thể. Thì chúng hỏi là đối với bản thân chúng ta này, chúng ta phải cần thực tập cái điều đó như thế nào để chúng ta có thể biến cái điều đó thành hiện thực được, chứ không phải nó tự nhiên mà nó có thể thành hiện thực. Đó là cái câu hỏi đầu tiên về phía mình. Còn cái câu hỏi thứ hai Chung dành cho ông là ông cũng đã có một cái giai đoạn ông kẹt ở trong cái công việc này, chứ không phải là ông vô nó phát triển ầm ngay từ đầu đâu. Thì cái điểm, cái thời khắc nào mà đã cho ông những cái quyết định, cái thời khắc nào mà đã ông nhận thấy được đó chính là cái thời điểm mà tất cả cái kinh doanh của ông phát triển mạnh mẽ đến như vậy, thì làm sao nhận biết được cái thời khắc đó để chúng ta hiểu rằng là chúng ta đã sắp chạm tới cái điểm đó hay chưa? Thì cái câu hỏi đó là như vậy. Okay, go ahead. So I started the business 25 years ago in Japan. Anh Công dịch giùm em, anh Công này. Let me translate. Okay, 25 năm trước thì ông ấy bắt đầu công việc kinh doanh này ở thị trường Nhật Bản. And I was living in Japan. I'd been living there for over 10 years. Tôi đã sống ở Nhật Bản lúc đó là được hơn 10 năm rồi. And I was doing mostly I was teaching English, and I had studying Japanese karate. Và tôi ở Nhật Bản lúc đó thì tôi dạy tiếng Anh và học karate. Okay, and so after 10 years I decided to leave, but I had nothing. Sau 10 năm thì tôi quyết định là tôi rời khỏi Nhật Bản, nhưng mà lúc đó thì tôi không có gì cả. The one thing I did in karate, I learned something that in Japan that so for about 4 or 5 years I was training in Japan. The first 4 or maybe 5 years, I wasn't very good. Cái thứ mà tôi học được từ Nhật ấy là như này, trong quá trình học thì trong 4-5 năm đầu tiên thì tôi chả học được gì cả. Tôi học rất là kém. And I trained like 5 days a week. Và thời gian đó thì tôi luyện tập 5 ngày một tuần.
And then I started training 6 days a week. Sau đó thì tôi lại luyện tập 6 ngày một tuần. And I still was no good. Mà tôi cũng chẳng có kết quả gì cả. And then I started training twice a day. Sau đó là tôi bắt đầu tiếp tục luyện tập 2 lần một ngày. And I still was no good. I was a little better. I got a little better, but I was still average. Và tôi luyện tập một tuần, một ngày 2 lần và cũng kết quả của tôi cũng không có gì là tiến bộ cả, nó chỉ tiến bộ một xíu thôi. I could win in my dojo, in my school, I could win, but not in a tournament. Ở trường thi đấu ở trong trường ấy thì tôi có thể thắng, nhưng mà khi mà đi đấu giải thì tôi không bao giờ thắng cả. Then and to imagine myself being successful, being really, really good. Và sau đó thì tôi bắt đầu mường tượng bản thân, tôi hình dung tôi là một người thành công. Tôi bắt đầu luyện tập cách hình dung. And then I began. Let me change my connection to better so I can hear you clearly. Can you hear me? Not very clearly, so I changed my connection. Okay, I will. Okay. I changed my internet already. Let me translate that. Sau khi mà tôi luyện tập cách hình dung ấy, thì tôi tưởng tượng là mình thành công hơn, thì tôi bắt đầu có kết quả. And then I began to feel it. Real, like it, but I began to feel it like it was real, and it felt great inside me. Và bắt đầu là tôi luyện tập cách cảm nhận là tôi đã đạt được, và tôi cảm nhận cái sự hạnh phúc, cái sự tuyệt vời ở bên trong tôi khi mà tôi đã đạt được điều đó. And then immediately I began to become much better. And within a few months, I won a tournament, a local tournament. Và ngay lập tức thì tôi có kết quả tốt hơn. Và trong vòng vài tháng sau thì tôi bắt đầu là chiến thắng ở cái giải ở địa phương. And then I kept doing the training, but I kept feeling it real. Và sau đó it was thì real. tôi cứ tiếp tục luyện tập karate, nhưng mà bên trong tôi thì tôi vẫn luyện tập cái cảm giác thật sự là người chiến thắng. And as I began to feel it real, it became so real in my mind. Just in my mind. Just felt real. Và lúc đó thì bởi vì tôi cảm thấy là nó quá thật, thế cho nên là trong đầu tôi lúc nào cũng nghĩ là nó là thật. And then I won a regional tournament like the state. Và sau đó thì tôi chiến thắng ở cái cuộc thi ở cấp tỉnh. And I beat somebody. I won against someone who's on the Japan national team. Và tôi chiến thắng một cái người là vận động viên quốc gia ở Nhật Bản. And people are so surprised. I wasn't surprised at all. I thought, he's not that good. He's average. And people were like, oh my God, you beat, his name was Suru-san. Suru, you beat him. And I said, didn't seem that good to me. Và lúc đó thì tôi chiến thắng một cái anh vận động viên quốc gia Nhật Bản, anh tên là Sudu, và tôi nghĩ là anh ấy kém, nhưng mà mọi người cứ bảo là ôi anh thắng được cả Sudu cả. And then I had to fight him again. Và sau đó tôi lại bắt đầu gặp lại anh ấy trong một trận đấu khác. The second time I fought him, I was back. I was not here anymore. I was thinking about it, and he beat me really bad. Và lần thứ hai thì tôi không cảm giác về chiến thắng ở trong tim nữa, mà nó ở trong đầu tôi, và lúc đó thì tôi lại bị anh ta đánh bại thảm hại. So I realized that if I'm here in a feeling state, I'm relaxed, calm, not thinking, and I feel it, feels really good, it was easy to win him. But when I started thinking about it, like doubt and thinking, you know, doubt, the word doubt? Yes. Started thinking about it, I would lose. So when I was here, I would win, and when I was here, I was lose every time.
Và lúc đó thì tôi nhận ra rằng là cứ lúc nào mà tôi cảm nhận cái sự hạnh phúc, cảm nhận cái chiến thắng ở trong tim mình ấy, thì tôi chiến thắng thật. Còn lúc nào mà tôi cứ suy nghĩ về điều đó, tôi suy nghĩ mà tôi để ở trong đầu ấy, thì nó bắt đầu có những cái nghi ngờ, nó bắt đầu có những cái suy tư, và lúc đó thì tôi lại thua. Và cứ như thế. And then after that, every time I was thinking about it, nervous thinking in my head, I would lose. And every time I just relaxed, was quiet, calm, happy, and I was in my heart feeling real, I would win easily. Và bắt đầu từ đó về sau tôi nhận ra rằng cái lúc nào mà cứ để cái sự lo lắng, cái sự căng thẳng ở trong đầu ấy, thì tôi thua. Nhưng mà lúc nào mà tôi cảm giác cái sự thoải mái, cái sự nhẹ nhàng, cái sự hạnh phúc, cái cảm nhận ở trong tim, thì tôi lại chiến thắng một cách rất là dễ dàng. I began to test that. Và tôi bắt đầu là cứ kiểm tra điều đó. And so from then on, for the next year, I won every tournament. I won the state, I won the local, regional, Western Japan, all Japan. Every event that got out of my head, I won. And then within 2 years, I was in the World Championships, and I didn't win. I was in my heart all the way. And then the finals, Yes. I was thinking, and I lost. Và sau đó thì tôi cứ luyện tập cái như thế này, và khi mà tôi đã để cái cảm xúc của mình trong tim ấy, tôi bắt đầu chiến thắng hết trận này đến trận khác, hết giải này đến giải khác, giải cấp địa phương, giải cấp tỉnh, giải Tây của Nhật Bản, giải toàn quốc, và tôi chiến thắng. Và bắt đầu là 2 năm sau thì tôi bắt đầu thi cái cuộc thi thế giới, và tôi chiến thắng tất cả các trận đấu cho đến trận cuối cùng, trận chung kết, thì tôi lại để cái đầu của tôi xen vào, thế là tôi thua. So I went from just a local dojo guy to all the way to the World Championship, to the finals in a very short period of time. Và tôi đã đi từ một cái phòng tập nhỏ ở địa phương lên một cái giải thi đấu quốc tế trong một thời gian rất là ngắn. And then I decided to join Nu Skin. Và sau đó thì tôi quyết định tham gia Nu Skin. And the same thing began to happen. For the first few years, I worked really hard. Và cái câu chuyện này nó lại lặp lại. Trong một vài năm đầu tiên thì tôi làm việc cực kỳ vất vả, cực kỳ chăm chỉ. And I made no money. Và tôi không kiếm được tiền. And after almost 4.5 years, I was living on my brother's like a couch. Và trong vòng 4 năm rưỡi thì tôi sống ở nhà của người anh chị em của tôi ở trên cái ghế sofa như thế này. And I was so frustrated. Và tôi cảm giác rất là thất vọng. And so depressed, sad and depressed. Tôi rất là buồn bã và rất là mệt mỏi, áp lực. And I made a decision. I wonder if this is going to work in business. That what I did in karate, I wonder if it's going to work in business. Và tôi bắt đầu suy nghĩ rằng là những cái kỹ thuật của tôi để giúp tôi thành công ở karate liệu có phù hợp với cái công việc này không? Có áp dụng được cho Nu Skin không? So I did the same thing. Và tôi bắt đầu áp dụng những cái điều tương tự mà tôi học được. I said, it's okay either way. I don't care. I'm okay either way. Và tôi thấy rằng là tôi không quan tâm, kiểu gì tôi không quan tâm nữa. Thế nào đi nữa thì tôi vẫn hài lòng, tôi vẫn hạnh phúc. I'm no longer going to pressure myself. Tôi không tạo ra áp lực cho bản thân nữa. I'm just going to really enjoy it. Tôi chỉ hưởng thụ thôi. Tôi cảm giác rất là hài lòng và vui vẻ khi mà làm Nu Skin thôi. And I went from here and I felt myself being very successful, really successful. Và tôi không suy nghĩ nhiều nữa, và tôi cảm nhận ở trong tim của tôi là một người rất là thành công. And it felt real. Và cái cảm giác đó nó dần dần nó trở nên rất là thực. In fact, it felt so good that I almost didn't care if I was successful. I just felt so good. No stress. Cái cảm giác nó quá thật, và nó cảm giác tuyệt vời đến mức mà tôi không quan tâm là tôi có làm Nu Skin được hay không nữa. Oops. Kong, I lost you. Hold on.
Okay, I'm back. Can you see me? Yeah. And it felt so real again. Like in my mind, it felt 100% real. Like, wow, I'm successful. This feels great. Just a feeling. Just a feeling. Just inside me. Và tự nhiên tôi có một cái cảm giác cực kỳ thật là ở trong tim của mình ấy, là tôi cực kỳ thành công và tôi cảm giác rất là hạnh phúc. And like karate, I had the feeling of successful. Just a feeling inside me, not outside, just in me. Và cũng giống như karate ấy, tôi có một cái cảm giác thành công ở bên trong tôi. And it felt so good and so real. Và tôi cảm giác quá thực, quá tuyệt vời. I almost didn't care if I'm successful. I felt so good. Tôi không quan tâm bởi vì tôi cảm giác rất là tuyệt vời. And my business, within 6 months, I was making $20,000 a month. Và trong vòng 6 tháng thì tôi có thu nhập là 20.000 đô một tháng. What happened? Cái điều gì Everything. xảy ra vậy? Wow, this is fun. Wow. Cái điều gì xảy ra vậy? Thật là quá tuyệt vời. And I began to tell people about moving from your head to your heart. Và tôi bắt đầu chia sẻ với mọi người về cách làm thế nào để mà chuyển từ Nobody liked đầu that. xuống tim. And nobody liked that. Và không ai thích điều đó cả. They said, no, I'm going to work hard. I'm going to work hard. I'm going to... Mà ai cũng nói rằng là tôi sẽ phải làm việc chăm chỉ, làm việc miệt mài. I'm going to struggle. I'm going to strain. I'm going to work hard all day. Tôi sẽ phải làm việc chăm chỉ, miệt mài cả ngày, suốt ngày đêm. I said, okay. Và tôi nói ra ok. It's happened. Good luck. Chúc may mắn. And my income was going up, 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 and everybody else was the same. Và thu nhập của tôi thì cứ thế tăng dần, còn mọi người thì thu nhập cứ thế duy trì ngang ngang thôi. Within, let's see, so 6 months, 18 months, I was Blue Diamond. Trong vòng 18 tháng thì tôi trở thành Blue Diamond. And the average Blue Diamond then was about 50,000 a month, and I was beyond that. Và thu nhập trung bình của Blue Diamond là khoảng độ 50.000 đô một tháng, thì thu nhập của tôi cao hơn thế rất là nhiều. It doesn't matter about the money. It doesn't matter. It just, the thing is, I knew that I could do this in anything, anytime, anywhere, any business that I want, anything. Thực ra cái số tiền nó không quan trọng đâu, mà cái chính là tôi biết rằng là tôi có thể thành công ở bất cứ lĩnh vực nào, bất cứ công việc gì, bất cứ những gì mà tôi muốn, chỉ với cái kỹ thuật của mình. And I learned that it's all vibration, energy. Và tôi hiểu rằng đó nó hoàn toàn là những cái rung động, nó hoàn toàn là những cái năng lượng. And anybody can do it. Everybody has the same ability. Và ai cũng có thể làm được điều này, ai cũng có cái năng lực tương tự như vậy. And some Japanese people did the same thing. And other people around the world, they went from their here to their heart. And the same thing happened to them. Và một số người Nhật Bản, họ cũng bắt chước tôi, họ cũng làm như vậy. Họ cũng học được cách chuyển từ suy nghĩ từ đầu xuống tim. Và thu nhập của họ, công việc kinh doanh của họ cũng bắt đầu là tăng trưởng vượt bậc. And your question about how you know when you don't care. Câu hỏi của Trung là làm thế nào để ông biết được là công việc kinh doanh của mình phát triển? Thì câu trả lời là gì? Bạn biết được khi mà bạn không còn quan tâm nữa. Meaning you're so sure. It feels so good. Có nghĩa là bạn cảm giác rất là chắc chắn rồi, cảm giác rất là tuyệt vời rồi. You almost don't care, I should say. Almost. It feels so real in your mind and your heart that you almost don't care. It's okay either way. Cái cảm giác này nó quá thực, nó quá chân thực đến mức mà bạn hầu như không thèm quan tâm nữa, bởi vì nó đã xảy ra, nó hiện hữu ở trong trái tim của bạn rồi. But of course you want it to happen. Nhưng mà tất nhiên là bạn cũng muốn điều đó xảy ra thật. But you're no longer depending on that to happen for your happiness and your success. Nhưng mà cái chính ý, là bạn sẽ không phụ thuộc vào cái việc nó xảy ra thì bạn mới hạnh phúc. Tức là bạn dù kiểu gì thì bạn cũng sẽ hạnh phúc,
dù cho nó có xảy ra hay không, nhưng mà bạn rất muốn nó xảy ra. Does that help you, Trung? Điều này Yes. có giúp được Trung không? Anh chị em có ai có đoạn khó hiểu, có khó hiểu đoạn này không? Lại hại não không? During your story, I can realize that. Có nghĩa là dù cho cái, tức là chúng ta cảm giác nó thành công, nó rất là thật rồi. Tất nhiên là nó chưa thật, chưa phải là thật 100% đúng không? Nó cảm giác rất là thật rồi và chúng ta rất là hài lòng. Và cái sự hài lòng của chúng ta, chúng ta cảm giác hài lòng như vậy, cảm giác hạnh phúc như vậy, chúng ta cứ duy trì như thế, bất kể là kết quả như thế nào, thì tự nhiên kết quả nó sẽ đến. Tức là chúng cái này nó có giống liên quan tới khi OTG đào tạo chúng ta, đặc biệt là đào tạo chuyên sâu cho lãnh đạo, nó có hai cái kỹ năng. Đó là một cái kỹ năng hình dung đó gì. Hình dung là chúng ta mỗi buổi sáng chúng ta sẽ luyện tập, không biết chút xíu ổng sẽ hướng dẫn mình cái cách luyện tập nó như thế nào, nhưng mà trong OTG có hướng dẫn, Trung có học ở thành phố ấy, là hai cách. Một là chúng ta hình dung, mỗi ngày chúng ta sẽ hình dung về cái cảnh mà chúng ta thành công nó sẽ như thế nào, và chúng ta cảm nhận, cứ hình dung càng nhiều thì nó sẽ càng thật với chúng ta. Và cái điều thứ hai đó là việc là chúng ta dùng cái cách tự kỷ ám thị á, là chúng ta viết xuống cái việc đó, và chúng ta đọc nó mỗi ngày, chúng ta cho não bộ chúng ta ăn, bắt não bộ tiếp nhận điều đó để nó tin nó là sự thật. để anh dịch Trung ạ, đừng có relate nó sang cái chuyện khác. Mọi người lại hiểu nhầm. Okay, okay, please. What do you say? We just try to discuss what you really mean by that. Okay. Do you understand? We just try to digest what you're saying. Yeah. It's very difficult and very simple. Nó rất là khó nhưng mà nó cũng thực sự rất đơn giản. Very few people, when I shared my story, everybody in the room would look like. Khi mà tôi chia sẻ câu chuyện của mình với mọi người ấy, thì ai ở trong phòng người ta cũng mặt chữ A, mồm chữ O, mặt chữ O, mồm chữ A. But maybe one in 100, maybe two out of the room, two people, 100 people, two would be going, oh, I got it. Và sẽ có khoảng độ 2 người trong số 100 người trong phòng sẽ vỗ đùi và bảo, ô, tôi hiểu rồi. And those two would come up to me after meeting and say, I got it. Và 2 người đó sẽ đến với tôi sau buổi họp và nói rằng là tôi hiểu rồi. Kenton, you know Kenton Worthington? Trong đó có Kenton Worthington. Yes. He looked at me like this. Kenton nhìn tôi như thế này. Oh. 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 Kenton nhìn tôi như thế này. Dude. Oh my God. Seriously, he was like, oh my God. I get it. And his income went up like 100-fold in 6 months. Và Kenton khi mà hiểu ra thì thu nhập của anh ấy tăng khoảng độ 100 lần trong vòng 6 tháng. Kenton là một trong 3 người viết ra hệ thống 7 đó anh chị. Và thu nhập của anh ấy tăng lên như thế này. So the benefit is one, you feel good. Ok, cái lợi ích đầu tiên là chúng ta cảm giác rất là hài lòng. You feel great. You feel really good. Chúng ta có cảm giác tuyệt vời. You're not beating yourself up anymore. Thứ hai là chúng ta không dằn vặt bản thân nữa. 3, you're not attacking people. Attacking, you understand? Attacking. Ok. Thứ ba là chúng ta không tấn công mọi người. And 4, you're attracting them. They're feeling something. It's an energy. They want to be part of you. They feel something. Thứ tư, chúng ta hấp dẫn họ. Họ muốn trở thành một phần trong cái đội nhóm của chúng ta. Họ cảm nhận được cái năng lượng. And most importantly, you're at peace. Và cái điều quan trọng nhất là chúng ta có cái sự bình an. And that's the vibration. That's the energy. Và đó chính là cái sự rung động. Đó chính là cái năng lượng.
Any other questions? I think that answered number 1 and number 2. Okay, and number 3, how did you recognize it when it clicks? That is Chung question. How do you recognize it? Yeah. It's kind of, if you need to recognize it, you're not there. Ok, cái câu hỏi của Trung là làm thế nào để nhận ra là mình đã chuẩn bị thành công, là mình sẽ tức là mình có một cái sự bùng nổ. Thì câu trả lời là gì? Là nếu mà chúng ta còn nhận ra điều đó thì chúng ta vẫn chưa đạt được cái điều đó đâu. Tức là chúng ta đừng quan tâm đến điều đó. Ý của Rich là chúng ta đừng quan tâm đến điều đó. So you mean that just don't care about that. Mm-hmm. Yeah, because whether it happens or not, you are at peace. Yeah, and then there's a feeling like, wow, it's gonna happen. Wow, cool. Và chúng ta hãy có cái cảm giác là chúng ta bình an, kể cả nó có xảy ra hay không. Và khi nó xảy ra thì chúng ta cảm giác là vui hơn một xíu thôi. So you begin to let go of wanting it. Do you understand? Let go of wanting. Yes, chúng ta hãy loại bỏ cái cảm giác mong muốn đi. Want is, if you're wanting something, that means you don't have it. Nếu mà chúng ta mong muốn điều gì đó, có nghĩa là chúng ta vẫn chưa có nó. And when you let go of wanting, you move into a world of having. Và khi chúng ta loại bỏ được cái cảm giác mong muốn thì chúng ta đi vào một cái thế giới là đã có rồi. By the way, this is my favorite subject in the world. Dù sao thì đây là một cái chủ đề mà tôi rất là thích khi mà nói chuyện. I could talk about this 24 hours a day, 7 days a week for the next 100 years. Tôi có thể nói về điều này 24 giờ một ngày, 7 ngày mỗi tuần trong vòng 100 năm tới về cái chủ đề này. It's so life changing. Điều này nó giúp cho thay đổi cuộc sống rất là nhiều người. So you can hold in mind two things. Và Wanting, which is, if you tell yourself, I want it, I want it, I want it, I need it, you're telling yourself that you don't have it. Nếu mà chúng ta cứ nói với bản thân mình, chúng ta cứ suy nghĩ trong đầu là tôi muốn điều này, tôi muốn có, thì có nghĩa là trong tiềm thức của chúng ta nói với tiềm thức chúng ta là chúng ta chưa có điều đó. And wanting is stress. Và khi mà mong muốn có nghĩa là áp lực. Wanting is lack. Mong muốn có nghĩa là thiếu thốn. Wanting is pushing something away. Mong muốn có nghĩa là đẩy cái điều gì đó đi ra xa khỏi mình. And when you let go of wanting, you move into a world of having, which is coming to you, positive. Khi mà chúng ta loại bỏ cái sự mong muốn ra khỏi đầu thì chúng ta đã đi vào một cái thế giới là chúng ta đã sở hữu, chúng ta thu hút mọi thứ đến với mình. So I'm going to say something. The feeling of having is what creates. The feeling of having is what creates. Và tôi muốn nói rằng là cái cảm giác mà đã có rồi ấy, thì nó giúp cho nó tạo ra mọi thứ. So the feeling of having creates. So create the feeling of having. Bởi vì cái cảm giác mà chúng ta có nó sẽ tạo ra mọi thứ. Thế cho nên là chúng ta hãy tạo ra cái cảm giác mà chúng ta đang có. Ông ấy đang chơi chữ. You understand? Yes. So I'll say one more time. Just the whole thing. The feeling of having creates. So create the feeling of having. Cái cảm giác mà bây giờ ông nhắc lại là cái cảm giác mà chúng ta có đủ đầy nó sẽ giúp để tạo ra mọi thứ mà chúng ta mọi thứ mà chúng ta có. Vậy thì để mà có cái cảm giác đó thì chúng ta hãy cố gắng tạo ra cái cảm giác đó đi. That was good. I like that one. Tôi rất thích cái câu nói đó. You understand so far? Does everybody understand so far? Mọi người có hiểu được không? Mọi người nếu mà hiểu thì chúng ta giơ tay, còn nếu không thì chúng ta lắc đầu.
So people understand. But at the very beginning, how can we create the feeling of having? I think it's my opinion. At the beginning, we have the feeling of wanting, and we write down the thing we want first, and after that we will imagine that we got it already, we get it already, and we create the feeling of having. Is it right? Yeah. Câu hỏi là làm thế nào để có cái cảm giác có đấy. It's an idea or a thought. It begins in an idea or a thought. Nó bắt đầu bằng một suy nghĩ. Nó bắt đầu bằng việc chúng ta suy nghĩ hoặc một ý tưởng. Cái câu hỏi của Trung hồi nãy với ông có nghĩa là với suy nghĩ của Trung là có nghĩa là khi mà chúng ta tạo được cái cảm giác mà chúng ta đang có cái gì đó, thì làm sao chúng ta có một cái mấu chốt nào chúng ta để định vô, thì có phải rằng đầu tiên là chúng ta phải có cái cảm giác là chúng ta đang mong muốn một cái điều gì đó trước hay không, là chúng ta ghi cái điều chúng ta mong muốn trước, sau đó chúng ta tưởng tượng và chúng ta thực hành cái việc là chúng ta nghĩ là chúng ta đang có cái điều chúng ta mong muốn rồi, để tạo ra cái cảm giác là chúng ta đang có. Chứ còn nếu mà chúng ta không có cái gì để chúng ta bám vào thì chúng ta làm sao có cái sở hữu được cái cảm giác chúng ta có. Thì ông nói là đúng, đầu tiên phải đến từ cái suy nghĩ trước, đúng không anh Công? Nãy ông nói cái ý của em là vậy đúng không? Đúng rồi. Và cái ý ở đây là chúng ta phải có cái sự rõ ràng, chúng ta phải biết mình muốn gì, và chúng ta đừng bám víu vào cái mong muốn đó, mà chúng ta hãy nghĩ trong đầu là chúng ta có rồi, để chúng ta có cái cảm giác là hạnh phúc, cảm giác bằng bình an khi mà chúng ta có cái đó, để nó không có áp lực nữa. Do you want to do a little exercise, practice? Yes, bây giờ mọi người thực hành nhé. Yes. So take a small goal, like Tung, I'll work with you. Take a first initial goal. Don't make a huge goal, just something like the next step. Okay, Tung? Tokyo, sorry, I forgot the Ikimasho. Ikimasho. Okay. Tokyo Ikimasho. Okay. So how many people would you like there? We go with me, right? Two. Two? Yep. Okay. If you think of 10, what does that feel like? A little bit nervous. You feel that in your body? Yeah. It's like it's stuck. A little bit stuck when I breathe. Right? Right. How about 4? Yeah, it's much easier. So does 2 feel better, or 3 or 4? 4 better. There you go. Now imagine yourself in Tokyo. You're walking around in Tokyo. Let me translate first. Bây giờ có một cái bài học nhỏ, một cái thực hành nhỏ như thế này. Anh ấy hỏi là cái mục tiêu của Trung là cái gì? Thì Trung bảo là tôi muốn đi Tokyo. Và anh ấy hỏi rằng là đi với bao nhiêu người? Thì Trung nói là 2 người. Và anh ấy bảo là thế 10 người thì sao? Trung nói rằng là Trung hơi căng thẳng, lo lắng. Anh bảo thế thì 4 người thôi. Thì Trung bảo ok, thế thì dễ hơn. Thì bây giờ anh nói là bây giờ Trung hãy tưởng tượng là đi ở Tokyo đi. Ok. And you're in Tokyo, you're enjoying the food and the people, and just ask Tung to sit. He's sitting now, so sit how you sit when you have what you want. You understand that? Và bây giờ thì hình dung là chúng ta Trung đang ở Tokyo với bạn của mình và ăn những cái món ở Tokyo. Vậy thì Trung ngồi như thế nào ở Tokyo? Khi mà đang ngồi ăn, khi bạn đã hoàn thành điều đó rồi thì cái dáng ngồi như thế nào? And everybody listening, if you're sitting, sit how you sit when, this is when I have my goals. Here's how I feel. Và chúng ta hãy ngồi như là lúc chúng ta ngồi khi mà chúng ta đạt được mục tiêu của mình rồi, và chúng ta cảm giác như thế. In your body, make it feel real in your body, not in your head, physically. Chúng ta hãy cảm giác ở trong cơ thể của mình, chứ không phải ở trong đầu của mình. Cái cách ngồi không chỉ là suy nghĩ đâu, mà là cái cách ngồi, cái tư thế của chúng ta. Maybe you see it.
Có thể là chúng ta nhìn thấy ở trong đầu. And begin, how would you sit? How would you act? How would you be when you have what you want? Chúng ta ngồi như thế nào, chúng ta cư xử như thế nào, chúng ta như thế nào khi mà chúng ta đã đạt được, chúng ta đã có những gì mà chúng ta muốn. And notice how you feel. Và hãy giữ lại cái cảm xúc đó. So maybe feel it, maybe a better way to say it, feel it real in your body. Chúng ta hãy có cái cảm xúc thật nhất ở trong cơ thể của chúng ta. And relax into that. Và chúng ta hãy cảm giác nó thoải mái cho đến khi mà chúng ta và chúng ta hãy cảm giác thật là thoải mái. And Tung, how do you feel now? Và Trung bây giờ thì cảm giác như thế nào? Relax. Yeah. Rất là thoải mái. Yeah. And it's really easy. It's not that hard. Và cảm giác rất là dễ dàng chứ không khó khăn. Sorry? It's very simple, right? Rất đơn giản đúng không? Yeah, I got it. So that is simple. Well, if you think, do you have children, Tung? Yeah, I have 3. Nếu mà có con thì như thế này. When you think of your children right now. You have a little love for them, right? Can you say again? You have a loving feeling for your children, right? Yes. You love your children. Có tình yêu với các con đúng không? When you think of your children, where do you feel that? Khi mà nghĩ về con thì cảm giác như thế nào? Not here, right? Yeah. Where do you feel that in your body? It's very lovely. I just want to hug, to But where do you feel that in your body? In my heart. Everybody does. Yeah, it's not in my mind. Ai có cảm giác? 200 people in a room. And I said, close your eyes. Think of your children. Where do you feel it? And everybody was doing this. And I said, no, keep your hand there. Open your eyes. Everybody had their hand right here. Everyone. Và khi mà có khoảng độ hơn 200 người trong phòng, và tôi nói rằng là tất cả mọi người hãy nhắm mắt lại và nghĩ về con của mình và cảm giác như thế nào trong cơ thể của mình, thì mọi người đều vỗ vào tim. Và khi mọi người mở mắt ra thì mọi người đều thấy như vậy. It's the same feeling. Và đó là cái cảm giác giống như thế. Tung, how difficult was that for you to think of your children and feel that here? Nói chung thì cái cảm giác nói về các con dễ hay khó thì Trung nói là cảm giác rất là dễ. It's an energy, it's a vibration, it's a feeling. Đó chính là năng lượng, đó chính là cái rung động, nó chính là cái cảm xúc. Everybody has this. Ai cũng có cái cảm xúc như vậy. Okay, got it. That's it. So simple. Rất là đơn giản. I have a question. Believe. The word believe. Hãy tin tưởng. Leaf. Believe. Leaf comes from Dutch. No. Latin means love. Cái từ ở trong believe, cái từ tin tưởng, nó là liên quan đến cái niềm tin. Leaf comes from Latin in love. So believe. Đến từ yêu thương, cái từ be. Hãy so be means to be in love with something. Chúng ta hãy yêu thương ai đó thì có nghĩa chính là niềm tin. So when you love your goals, you love your downline, you love new skin, it comes in your heart. It's here. It's not here anymore. Và như vậy là khi mà chúng ta yêu thương tuyến dưới của mình, chúng ta yêu thương new skin thì nó đến từ trái tim, nó đến vào trái tim chứ nó không còn ở trong đầu nữa. That's why Nathan Ricks used to say all the time, when your belief is a 10, new skin's very easy to do. Và khi mà nó cũng là cái câu mà Nathan Ricks nói, khi cái niềm tin của bạn ở mức 10 ấy, thì làm new skin rất là dễ. So you fall in love with products. You fall in love with the new skin, the business. You fall in love with network marketing. You fall in love with your downline.
You just love them all. Như vậy là So- chúng ta hãy yêu sản phẩm, yêu công ty, yêu ngành này, yêu tất cả, thì tự nhiên cái công việc kinh doanh của chúng ta sẽ rất là dễ dàng. Can I fall in love with Starlight? What? Can I fall in love with Starlight? With what? Salad? He means fall in love with sidelines. Be Sidelines. careful. Be careful with that. Because there are a lot of chung sidelines here. So just I have a question. When you ask me, I say two person, and you did ask me 10. How about how do I feel? But after that, you change it to 4. Why you do that? 2, 4? Maybe I don't understand. When Chung said about 2 people coming with him to Tokyo, and you said why not 10? And Chung said that nervous, and then you say 4. So why you narrow? Why you change the number like this? Yeah. Oh, okay. Because people naturally have a number they can believe. Your number was 2. And so if I say 3, okay, 4, 5, 6, 7, oh, no. 8, no. They feel clutching. Ok, đó là bởi vì mỗi một người có một con niềm tin và một tức là có một con số mà họ tin tưởng. So we start out with a number we feel comfortable with, an income or a downline number that you feel it's real. I can feel that real. Và chúng ta bắt đầu với một con số mà chúng ta có thể cảm giác là thật. And then we stretch it a little bit. Và bắt đầu là kéo giãn từng chút một. And then you play with 3 or 4 maybe. Và chúng ta kết thúc với 3 hoặc là 4. And then eventually that feels real. Okay, I can feel that. It feels good. It feels good. Và cái điều mà chúng ta kéo giãn ra một chút ấy, nó lại giúp cho chúng ta có cảm giác thật hơn. Dần đầu tiên là chúng ta tin chỉ là 2, xong dần chúng ta tin là 3, xong rồi dần chúng ta tin là 4, thì cảm giác thật của chúng ta nó sẽ dần dần nó thật với những cái con số lớn hơn. It's very simple. Rất là đơn giản. So what next? Có anh chị em nào mình có câu hỏi không? Mấy câu hỏi chung là hết rồi đó. I have one question. Can I ask you? Yes. Can you? I wonder that you say we only relax and feeling inside, no work hard, no work and no stress. Only think about success. We will success. That's right. That's right. Well, you may have to work. Ok, câu hỏi của Bình rất là hay. Let me translate. Câu hỏi của Bình là bây giờ ông ấy nói rằng là chúng ta chỉ cần ngồi thoải mái, chúng ta cảm giác rất là bình an ở bên trong, và chúng ta không cần phải làm việc chăm chỉ mà vẫn có kết quả, có đúng không? Thế thì Rich nói rằng là không, bạn vẫn phải làm việc. No. So I'm on this phone call. Yeah, I'm on this call. Và tôi đang nói chuyện với các bạn ở đây. Is it work for me? Đó có phải là làm việc không? Yeah, enjoy. Yes, I think yes. It's work. It's not work. No. Nó là không phải là công việc. Thực ra đối với tôi, nó có thể hiểu là việc nhưng mà cũng có thể hiểu không phải là việc. Do I look stressed? Tôi có cảm giác căng thẳng không? No. No. Does it look like I'm working really hard? Có phải là tôi làm việc hết sức là vất vả không? Không. No. Actually, it's very interesting question. Because when you say that, people may think that we don't have to work hard. We don't have to take any action. I mean, we don't have to take any action. But in fact, I understand that we need to take action, but at peace. No stress. No
you need to do massive action, even massive action, but not in a stressful way. You It's do it very in a very very difficult. relaxed way. You have to show up at the bank. Bạn vẫn phải đến ngân hàng để rút tiền. You have to spend the money. Bạn vẫn phải tiêu tiền. But it's if you're in love, if is being with your children difficult work, hard work? Cái việc mà bạn chơi với trẻ con có khó không? Không khó. It's hard work. It's hard work. You have children. I have children. But it's love. It's from love. It's easy. But it's Cái việc mà chúng ta chăm con ấy, nó là công việc rất là vất vả. Nhưng mà nó không có áp lực bởi vì chúng ta có tình yêu. Yes. it's like that. It's like that. Yeah. That It's like Bill Gates. you have to with your children. You still have to feed them. You have to care for them. But it's from love. Vẫn giống như là chúng ta chăm sóc trẻ con ấy, chúng ta vẫn phải chăm sóc chúng nó, vẫn phải nuôi dưỡng, nhưng mà chúng ta làm điều đó vì tình yêu. Does that help you? Yes, thank you. I got it. Still work, still need to work. It's like Bill Gates. He's a, But it is feeding your children hard work? Yes. nuôi trẻ con có khó không? Có mệt không? Yes. Cho trẻ con ăn á, nó có khó không? Yeah. We call it in English. I don't know how to translate this, but you can translate. We call it a labor of love. Đây là một Nó cái lại tình yêu. không phải cái tiếng Anh dịch ra tiếng Việt ấy, nó là cái labor, tức là sinh đẻ. Cái việc mà sinh đẻ nó là chúng ta hãy sản sinh ra tình yêu, chúng ta hãy sinh ra cái tình yêu. Labor mean to deliver baby. No, not labor. I mean, when you're enjoying something, that's work. Labor, the work of love. Yes. Có nghĩa là chúng ta hãy làm việc với tình yêu thương. Yeah, even labor, giving a baby. Cũng giống như là chúng ta phụ nữ mà sinh con ấy, kể cả nó cũng giống như vậy, làm việc với sinh con với tất cả tình yêu. You can do anything. You can do anything like that if you love something, like your baby's in your tummy. You can do anything. So, I just have a question. Just relate to the system 7 with the workflow. The first point is goal, target. So, in order to set goal to the newcomer, we still have to make them talk out, speak out the thing they need, the thing they want, but not stop at that time. When we got the thing they want, and now we practice how to create the feeling of having. You know what I mean, Rich? Okay, sorry. In system 7, the first column, the workflow. Yeah, the first point is goal, setting goal for the newcomer. Okay, when we set goal with them, we need to have them write down or speak out on the thing they want or they need, and then train them how to create the feeling of having that goal already before moving to the second step. Is it right? No, you just need to do that yourself. For myself only. Just you, yeah.
And you could teach them how to do that, yeah. Câu hỏi của Trung ấy là khi mà chúng ta vào trong công việc ấy, đầu tiên khi một người mới là phải thiết lập mục tiêu, và chúng ta yêu cầu họ thiết lập mục tiêu, và sau đó chúng ta dạy họ là làm sao đấy để cảm giác được khi mà họ đã đạt được cái mục tiêu đó, để giống như lúc nãy mà Rich dạy ấy, thì có đúng không? Thì Rich nói rằng đúng rồi, nhưng mà trước hết là chúng ta cần phải cảm giác được đầu tiên đã, sau đó thì chúng ta dạy lại cho người khác thì lại càng tốt. So I think nothing changes in what you're doing. Có nghĩa là tất cả những gì chúng ta đang làm chúng ta vẫn cứ làm. Không có gì thay đổi cả. So I think nothing changes in what you're doing. Yes. In fact, maybe you do more. Mà chúng ta có thể, nhưng mà chúng ta có thể là chúng ta phải làm nhiều hơn. Chúng ta phải làm nhiều hơn thế. So, Trung. Yes. You just went, I saw you go from here back up to here. Trung ơi, chúng ta đang đi từ tim lên trên đầu rồi. Okay, calm down. Feel it, feel. You're still going to work with your downline system 7. You're still going to go to meetings. Nothing changes. Just the energy, the feeling. It's now fun. It's coming from a good vibration, a good energy. Forget about the why. Forget about the how. Yeah. Hãy quên mọi thứ đi. Chúng ta vẫn không có gì thay đổi cả, nhưng mà chúng ta chỉ cần là học cái cách mà tạo ra cái sự rung động, tạo ra cái cảm xúc thật. That's great. Okay, so I have to get going. I hope this was helpful for you guys. Was this helpful? Yes, very helpful. Yeah, today we are clearer on how to feel and how to feel to feel the having, to let go the wanting and start to let the having to come into our mind. Good. And creates, and we learn how to create the having. Oh, excellent. Okay. Tokyo e ikimashou. Okay. Yes, Tokyo ikimasu. Thank you very much. Thank you, and thank you, Susanna. Please say thank you, Susanna, as well. Okay. Good night. Okay. Thank you. Goodbye. Good night. Good night, Vietnam. Thank you. Good morning, Rich. Have a nice day. Okay. Anh chị em ở lại nhá, ở lại để bàn để wrap up nhá. Mỗi lần mới học nói chuyện với ông là hại não lắm, nên cần phải wrap up để mà clear liền. Nếu mà hôm nay ấy, ai còn hại não tức là chúng ta vẫn chưa hiểu được đâu. Bây giờ cái ý của Rich là chúng ta không cần phải thay đổi cách làm việc, nhưng mà chúng ta làm sao đấy chúng ta hãy luyện được cái cảm xúc ở đây. Khu này nó lại chúng ta hãy luyện được cho mình cái cảm xúc ở đây, bởi vì chính là cái cảm xúc đó nó đã biến một người tập võ karate đúng không, 5 năm liền không có kết quả gì hết, tập chăm chỉ hàng ngày, tập chăm chỉ, tập vất vả mà không có kết quả, nhưng mà chỉ khi mà nó ở trong tim của ông ấy nó có cái cảm giác chiến thắng, cảm giác không cần quan tâm gì hết, và ngay cái lúc mà ông ấy suy nghĩ có cái sự lo sợ. Anh Công đeo phone vô Công ơi, ở cái tivi ở bên chỗ ai đó ồn quá, anh nói nghe hả? Trung đấy anh cắm phone vào là thằng cu nó lại quấy, nó lại bắt phải anh bỏ phone. Thôi nhưng mà anh nói giờ rõ hơn rồi nè, nãy anh để xa quá, nói hơi nhỏ. Yeah. Để yên cho bố làm việc một tí nhé, không bố đách ít.
Thì chính là cái lúc mà ông ấy cảm giác hài lòng với bản thân, không có một chút áp lực nào hết, và có cái cảm xúc, cái cảm giác của người chiến thắng ở công ty, mặc dù là chưa chiến thắng thật, đúng không? Nhưng mà chính cái cảm giác đó, cái sự bình an đó, nó giúp cho ông chiến thắng. Và ngay khi mà ở trong những cái trận đấu với đối thủ mà có thể là đội tuyển quốc gia, nhưng mà để cái cảm xúc, tức là để cái suy nghĩ nó xen vào đầu ấy, thì ông ấy lại bị đánh cho tơi tả. Thế cho nên là trong hơn 2 năm thì ông ấy luyện tập cái việc là từ đầu xuống tim, đúng không? Cảm xúc, và cứ luyện tập như thế, và đi từ cái giải địa phương lên giải quốc gia rồi giải quốc tế, và đến trận cuối cùng ông ấy thua bởi vì lại. Thế cho nên là cái đó là cái mà Rick rút ra được, và cái áp dụng điều đó trong công việc kinh doanh Nu Skin cũng giống như vậy. Trong 4 năm rưỡi đầu tiên cũng không làm có kết quả gì hết. Thế nhưng mà đến khi mà áp dụng cái cảm giác, cái cảm xúc đó, cái việc mà không cần quan tâm, cái cảm giác rất là hài lòng, rất là hạnh phúc khi mà đã có kết quả, thì nó giúp cho cái công việc kinh doanh của ông ấy có sự tăng tiến vượt bậc. Nhưng mà ở đây không có nghĩa là ông không làm gì. Rick làm việc, vẫn gọi điện, vẫn làm việc, vẫn mời, vẫn trình bày, vẫn đào tạo, vân vân. Nhưng mà ở cái tâm thế khác hẳn, ở cái tâm thế của cái người đã thành công, của cái người luôn luôn hạnh phúc, của cái người không cần quan tâm đến việc là có kết quả hay không, bởi vì ông ấy lúc nào cũng hạnh phúc rồi. Thế cho nên là từ đấy nó sẽ đến kết quả. Đó. Và từ đó thì ông ấy nói sâu thêm, mà Rich nói là có thể nói 24 giờ trong ngày, trong vòng 7 gọi là 7 ngày trong tuần, và nói trong 500 năm tiếp theo là nói về cái việc gọi là hãy bỏ ra khỏi trong đầu cái suy nghĩ về cái việc là mong muốn. Bởi vì chính cái sự mong muốn nó thể hiện cái sự thiếu thốn, bởi vì chúng ta chưa có thì chúng ta mới mong muốn. Vậy thì chúng ta hãy bỏ đi cái cảm giác mong muốn, mà chúng ta hãy luôn luôn có cái cảm giác của sự đầy đủ, của cái sự đủ đầy, không cần mong muốn gì cả. Và chính cái sự mong muốn, chính cái sự đủ đầy ở cái cảm giác đủ đầy ấy, nó sẽ tạo ra mọi thứ, và nó sẽ thu hút mọi thứ đến với mình, nó thu hút mọi người đến với mình, và nó chính là cái sự rung động, cái năng lượng mà nó thu hút mọi người. Đấy là cái mà Rich muốn đào tạo, muốn chia sẻ. Và ở trong một cái phòng có 100 người thì chỉ có 2 người có thể hiểu được điều đó thôi. Đấy là cái tỷ lệ rất là ít. Và một trong những người hiểu được chính là Kenton Worthington. Và nếu mà chúng ta làm Nu Skin lâu thì chúng ta biết rằng Kenton Worthington là người mà đã sáng tạo ra hệ thống 7 và là một người rất là thành công trong công việc kinh doanh này. Và ở Việt Nam thì hệ thống của Kenton cực kỳ lớn và cực kỳ vững chắc. Và khi mà áp dụng cái mà Rich chia sẻ, Rich hướng dẫn về cái việc là có cái cảm giác bên trong sự thành công, thì cái thu nhập của Kenton trong vòng 6 tháng tăng gấp trăm lần, tăng gấp hàng trăm lần anh ạ. Thì đấy là cái mà điều mà Rich muốn truyền đạt đến tất cả chúng ta. Chúng ta hãy có cái cảm giác của sự đủ đầy, cảm giác hài lòng khi mà đạt được mục tiêu của mình. Nhưng mà không có nghĩa là chúng ta ngồi đó không làm gì hết. Giống như Bình hỏi do rất nhiều anh chị em có thể là dẫn đến hiểu lầm đấy, là không phải là chúng ta ngồi đó chúng ta chỉ có vui vẻ, chúng ta hạnh phúc mà chúng ta không làm gì. Mà thực sự là chúng ta vẫn phải làm việc hết sức là chăm chỉ, hết sức là mạnh mẽ. Giống như là Nathan nói là massive action ấy, chúng ta làm hành động mạnh mẽ, nhưng mà làm với cái tâm thế của cái người đã có đủ mọi thứ rồi, đủ đầy rồi. Đấy là cái mà ý chính của cái buổi họp ngày hôm nay. Thì cái câu hỏi của Bình rất là quan trọng. Em thấy nếu mà không có câu hỏi của Bình là nhiều người sẽ dễ bị hiểu lầm. Cái vấn đề là cứ ngồi đó, tại vì đợt trước khi trong cái buổi trước á, ông có một cái bữa là ông nói là ông viết ra 50 cái mục tiêu của ông, xong rồi ông đi xuống biển, ông ngồi ông uống bia, ông làm gì đó thôi chứ không có làm cái gì hết trơn. Thì xong rồi về ông mới gạch những cái ông đạt được. Nhưng mà thật ra cái đó là họ đã có sự tích tụ. Hôm nay mình mới hiểu được rằng họ sự tích tụ ở từ cái công việc phía trước. Và khi mà Bình hỏi cái câu đó là anh cũng tính hỏi cái câu như vậy luôn ấy. Là nhiều người ngồi mình có cảm giác nguy hiểm nhất là cái cảm giác gì? Cái cảm giác mình hài lòng. Nhưng mà hai cái cảm giác hài lòng nó hoàn toàn khác nhau ở chỗ là bây giờ có nhiều người đang cảm giác hài lòng với cái hiện tại mình đang có, cái thực tại mình đang có nghĩa là mình phải chấp nhận với những cái thứ mà mình đang có, mà mình không đấu tranh cho cái chuyện đó.
và mình chịu, mình coi là mình hài lòng cái việc đó. Còn cái khái niệm hài lòng mà Rich đang nói với anh em chúng ta vẫn có một cái điều gì đó nó ở một cái ngưỡng của thành công đó, ở một cái ngưỡng mà chúng ta ở trên đó chúng ta đủ đầy, và chúng ta luyện tập cái sự hài lòng ở cái ngưỡng đó để chúng ta hành động. Là hai cái độ hài lòng này cũng là cái chữ hài lòng hết thôi, nhưng mà rõ ràng là hai cái khái niệm nó hoàn toàn khác nhau. Khi ở cái khái niệm hài lòng mà họ chấp nhận cái cuộc sống hiện tại để mà họ hài lòng thì có thể họ sẽ không làm điều gì cả, và họ đứng đó và họ hài lòng với chuyện đó, họ đó là số phận họ đã như vậy rồi, chúng ta họ hài lòng với chuyện số phận như vậy, không có trèo cao. Nhưng với cái câu hỏi của mình đã giải quyết được cái vấn đề là khi mà chúng ta mong muốn có cuộc sống đủ đầy hơn, chúng ta luyện tập cái sự mà chúng ta động để chúng ta đạt được với cái tâm thế là ví dụ như nếu chúng ta nói tôi là tỷ phú đô la thì tôi sẽ làm, tôi sẽ đi du thuyền, tôi sẽ ABC, thì tôi hãy tưởng tượng cái cuộc sống mà tôi đã có cái điều đó và tôi hành động như một tỷ phú, thì rõ ràng là cái sự đủ đầy đó, cái sự hài lòng nó khác hẳn cái sự hài lòng của tôi này một thấp. Người có cảm nhận, người cảm nhận mà thật ra là họ đang hỏi tươi của họ là họ hài lòng, nhưng mà cái cuộc sống họ có đủ đầy. Cái nhà ai bị mưa không? Nhà tôi không mưa quá trời, tôi nói tôi muốn lát nghe gì. Ở đây đang mưa. Không bị quên lớn. Mưa to. Với lại hồi nãy có cái em cũng có cảm giác giống anh Trung vậy, tại vì do khi mà lúc đầu mình nghe ổng nói bắt nghe Trinh này, Trinh ơi. Hello. Trinh ơi, Trinh còn có không hay anh mất Trinh rồi? Trinh ơi, em còn có không hay là anh mất Trinh rồi? Rồi, Trinh đã mất tiêu rồi. Anh nghĩ giờ này cũng muộn rồi, 10 rưỡi rồi. Thế cho nên là anh em mình nhanh chóng kết thúc đi. Có một điểm nữa thôi, cái chỗ hồi nãy mà khi ông hỏi Trung đi cái gì á, tập á, thì mình có muốn hỏi là cái câu đó thì cái điều đó mình thấy mọi người cũng nên quan tâm và lưu ý đến khi mình không biết kỹ năng mình luyện tập và mình làm việc khi mà mình thiết lập với lại người trong tuyến của mình, thì khi mà mình nói ra thì mình nói con số 2 thì tôi khi ông hỏi số 10 là tự nhiên Trung cảm thấy mình ngọt liền, cái cảm giác của mình bị ngọt. Bị ngọc liền, cái ông nói là bị ngọc vậy thì giờ 4 như thế nào, tự nhiên cảm thấy nó được giảm xuống một chút xíu, nhưng mà rõ ràng con số 4 nó đã gấp đôi với con số 2 nhưng mình vẫn cảm thấy thoải mái chứ nó không có bị căng như con số 10. Thì ông nói là mỗi người nó sẽ có một con số thoải mái và một người ta bắt đầu một cái con số thoải mái đó, thì làm sao để chúng ta có thể kéo giãn thì cái việc đó thì não bộ chúng ta sẽ bắt đầu tập làm quen với cái điều nó lớn lao hơn, cái đó cũng rất là hay. Ngày hôm nay rất là hay. Cái này anh Công có, hôm nay anh Công có ghi âm lại có câu này. Anh có. Cái này làm sao xuất file ra được để cho yeah. Quá hay. Ok, xin mời anh chị em mình có cái câu hỏi nào trao đổi luôn, không thì chúng ta sẽ kết thúc. Không có ai hết. Vậy thì chúng ta sẽ kết thúc buổi nói chuyện ở đây ha. Ok, rồi vậy xin chào mọi người. Hôm nay là một ngày đầu tiên của tháng 6. Hãy thiết lập mục tiêu và để và đưa cái kế hoạch hành động của mình để đạt mục tiêu đó, còn ngồi với lại bảo trợ của mình, ngồi với offline của mình để mà cùng tham vấn để chúng ta đạt được mục tiêu tháng này với những cái khuyến mãi rất là khủng của tháng này ha. Chúc mọi người một tháng 6 được nữa. Ok, xin chào. Ok, rồi, chào.